Mình là Sally Hồng đây. Chào mừng các bạn đến với kênh Bibo TV. Hôm nay mình sẽ dạy các bạn đọc bài thơ Đồng Dao Về Củ. Các bạn cùng nghe mình đọc trước nhé. Ngồi chơi trên đất là củ su hào, tập bơi dưới ao đen xì củ ấu. Không cần phải nấu, củ đậu mát lành, lợn thích củ hành, chó đòi riêng xả. Củ lạc đến lạ, cho hạt uống bia, như mũi ông hề là củ cà rốt. Cùng nhau học tốt, tất cả hiểu bài, chẳng có một ai mang đầu củ chuối. Các bạn thấy bài thơ của mình có hay không nào? Bây giờ các bạn cùng đọc lại bài thơ này với mình nhé. Ngồi chơi trên đất, ngồi chơi trên đất là củ su hào, là củ su hào. Tập bơi dưới ao, tập bơi dưới ao. Đen xì củ ấu, đen xì củ ấu. Không cần phải nấu, không cần phải nấu. Củ đậu mát lành, củ đậu mát lành. Lợn thích củ hành, lợn thích củ hành. Chó đòi riêng xả, chó đòi riêng xả. Củ lạc đến lạ, củ lạc đến lạ. Cho hạt uống bia, cho hạt uống bia. Như mũi ông hề, như mũi ông hề. Là củ cà rốt, là củ cà rốt. Cùng nhau học tốt, cùng nhau học tốt. Tất cả hiểu bài, tất cả hiểu bài. Chẳng có một ai, chẳng có một ai. Mang đầu củ chuối, mang đầu củ chuối. Các bạn nhớ về học lại bài thơ này nhé. Buổi sau cùng đọc cho mình nghe nhé. Hãy theo dõi Bibo TV. Mình sẽ dạy cho các bạn nhiều bài thơ hay, thật là hay nữa. Hẹn gặp lại các bạn. Xin chào các bạn.